Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái bánh bột lọc với lá dứa nè. Bên trong là nhân đậu xanh dừa nạo. Thì mình hấp cùng với cái lá chuối vậy nè. Nó thơm lắm. Và bánh này thì dùng được 2 đến 3 ngày vẫn ngon. Có độ giòn giòn dai dai, béo và thơm nè. Đậu xanh thì bùi bùi. Có cái hương lá dứa nữa cũng ngon nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây một nắm lá dứa tươi, lá dứa mà nó đậm màu thì nó đẹp. Thì mình xay ra cùng với 800ml nước để mình có được 800ml nước lá dứa nha. Và mình dùng ở đây là 300g bột năng là khoảng 2 chén ăn cơm, 100g đường, 1 muỗng cà phê muối cho cái bánh nó đậm đà hơn. Rồi bây giờ pha bột, các bạn sẽ cho hết 300g bột năng vô trong cái thau nè. Bột năng thì dùng hiệu nào cũng được. Rồi mình cho muối vô luôn. Thêm đường vô để cho cái bánh nó ngọt ngon á. Các bạn sẽ trộn đều lên. Thì phần đường này mình không cần phải cho nhiều nha, tại vì trong hàu nữa sên nhưng nó cũng có độ ngọt. Cho hết nước lá dứa vô luôn. Mình dùng tỷ lệ là 300g bột, 800ml nước lá dứa. Thì cái bánh nó có cái độ dai mềm chứ không có quá dai nhiều ha. Thì nếu các bạn thích dai nhiều hơn có thể giảm nước lá dứa lại. Để bột ở đó, bây giờ mình chuẩn bị 100g đậu xanh, ngâm nước cho nở. Mình đã nấu ra cho nó chín mềm. Thì phần đậu này các bạn có thể nấu hoặc là hấp cũng được. Nấu thì 100g đậu mình cho vào 300ml nước. Nấu cho nó cạn nước thì đậu nó sẽ mềm vậy nè. Phần đậu đã có thì mình dùng tiếp là 200g dừa. Nếu mà có dừa gám thì nó sẽ ngon hơn, vì cái dừa gám nó mềm nó không có bị sãm. Cũng thêm chút xíu muối. Bên đây thì mình có 100g đường để cho cái phần nhân nó đậm đà hơn nha. Rồi bây giờ cho hết dừa vô trong chảo. Các bạn sẽ cho thêm đường vô. Nếu mà các bạn ăn ít ngọt thì giảm lượng đường. Cũng dặn chút muối để cho nhân nó đậm vị hơn. Trộn sơ cái rồi mình sẽ bắt lên trên bếp để sên nhân dừa. Mình sên với lửa nhỏ từ từ thôi ha, để cho đường nó tan ra và dừa nó ngấm đường nó dẻo ngon. Sau khi mà đường nó tan ra nè, mình thấy dừa nó cũng bắt đầu hơi khô ráo. Thì các bạn sẽ lấy đậu xanh mình cho vô. Phần đậu xanh này thì mình nấu cho nó hơi khô một chút để sên nhân nó nhanh. Còn nếu mà các bạn lỡ nấu nó hơi mềm thì sên lâu chút xíu cũng được nha, cho nhân đậu nó khô lại. Mình sên chút là được rồi. Hai loại nó quyện lại với nhau thì nó có cái độ dẻo. Cũng đừng có sên lâu quá, nó sẽ bị khô nhưng ăn nó cũng không ngon. Khuấy đều cái thau bột lên. Rồi cho hết thau bột vô trong chảo. Mình sẽ đi khuấy bột để cho bột nó đặc lại thì mình gói bánh nó mới được. Và bột năng này các bạn khuấy nó dễ lắm. Để ở mức lửa trung bình, các bạn khuấy đều vậy nè, cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy chảo nó khét Thì mình khuấy vậy một chút nữa nó sẽ đặc lại Bột bắt đầu nó nặng tay, nó có cái hiện tượng đặc. Thì cái lớp bột mà nó đặc lại nó sẽ hơi trong hơn. Thì các bạn cũng khuấy đều vậy nè, một chút nó sẽ tụ thành khối. Lúc này thì cái chảo vẫn còn nóng nè, các bạn có thể tắt bếp được rồi. Thì mình vẫn tiếp tục mình đảo để cho bột nó khô lại và nó quyện. Bột năng thì khuấy nó nhanh lắm, không có sợ bị ốc trâu giống như là mình khuấy bột gạo. Và nó dễ nữa. Rồi để phần bột ở đây cho nó nguội bớt. Cái phần nhân này thì mình để cho nó nguội bớt. Rồi bây giờ các bạn vo nhân nha. Mình vo mỗi một viên nhân là khoảng muỗng ăn canh, cho nó hơi đầy đầy, vì mình gói cái bánh hơi lớn. Vo cho tròn lại rồi các bạn để qua một bên. Cứ tiếp tục mình vo cho đến hết cái phần nhân này. Quay trở lại bột, bây giờ bột vẫn còn hơi ấm ấm thì phần nhân mình cũng đã vo xong. Các bạn sẽ lấy một cái phần bột vậy nè, mình túm đều lại
bột này á, thì nó dai. Rồi ngắt nó ra ha, cho nó đứt khúc ra, túm lại vậy là được rồi, nó phủ đều. Còn không á, thì các bạn cứ cắt rời từng viên bột ra, xong rồi cái mình túm nhân lại. Làm xong hết rồi thì chuẩn bị miếng lá chuối, một miếng mình đo khoảng gang tay nha, mình chỉ dùng một miếng ở bên trong vậy nè, quấn nó lại giống như là cái hình quặn vậy á, cho cái mặt trái á, nó vào nằm vô trong. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái viên bột mình cho vô. Đối với bột năng á, thì không có cần phải thoa dầu, còn đối với bột nếp á, thì cần phải thoa dầu, không thôi là nó sẽ bị dính lá lắm. Cuối cùng là túm cái mép lá vô cho nó gọn gàng, vậy là xong cái bánh. Làm tiếp thêm một cái nữa, chỉ cần một miếng lá chuối thôi, không có cần cái miếng lá áo ở bên ngoài. Cũng cho viên bột vô, thì cái miếng lá này á, nó hơi lớn chút xíu để mình túm cho nó phủ đều. Và lá chuối các bạn nhớ phơi nắng vài tiếng, hoặc là mình trụng qua nước sôi á cho nó dẻo lại, thì khi gói bánh nó không có bị rách lá. Rồi các bạn làm tương tự cho đến hết bột. Xong rồi thì chất vô trong cái nồi để đem đi hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi. Khi mà nước đã sôi sẵn á, thì mình tính thời gian hấp nó nhanh và nó dễ hơn. Rồi bây giờ các bạn cho sửng bánh vô hấp nè. Và bánh này thì mình hấp trong vòng 20 phút với lửa lớn nha, cho bánh nó chín kỹ. Đủ thời gian á, thì mình tắt bếp luôn. Bánh lúc này nó chín rồi. Rồi bây giờ sẽ lấy bánh ra, thơm mùi lá chuối và thơm thoang thoảng cái mùi lá dứa nữa. Lấy bánh ra thì chờ cho nó nguội bớt. Có thể ăn nóng hoặc là mình ăn nguội cũng ngon luôn. Ăn nguội á, thì cái độ dai nó sẽ nhiều hơn, còn các bạn ăn nóng á, thì nó sẽ có dai mà dai mềm mềm. Gói gọn gàng trong một miếng lá chuối thôi, không có cần phải tốn nhiều lá. Lớp bột thì trong veo nè ha, có cái màu xanh đẹp tự nhiên từ lá dứa. Mình dùng cái lá dứa già thì cái màu nó đậm và nó đẹp hơn. Có lá cái phần nhân đậu xanh ở bên trong ra, nhìn nó bắt mắt thì mình ăn nó cũng ngon miệng. Lớp bột mình làm không có quá dày, mình làm cái phần nhân nó hơi to, nên là cái bánh mình ăn á, nó đều lại, nó không có bị quá ngán ha. Còn nếu mà các bạn làm bột nó dày quá thì ăn nó giòn hơn. Độ ngọt rất là đậm đà luôn á. Bột thì dai dai giòn giòn và có cái độ mềm, không có quá giòn nhiều. Có bột năng thì các bạn làm cái món bánh này ăn ngon lắm. Còn nếu mà thích có thêm dừa nữa, các bạn có thể trộn dừa sợi vô trong cái phần bột á, rồi cái đem xào lấy trùng, thì phần bột nó sẽ có dừa sợi, ăn nó cũng giòn sực sực, nó cũng ngon nữa. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.